giờ nhiệm vụ của chúng ta tiếp theo là nhiệm vụ diễn kịch câm. Hai đội thi đấu luân phiên, hai người sẽ diễn kịch câm theo chủ đề. Mỗi đội 3 chủ đề để người còn lại đoán. Nếu đoán đúng chủ đề sẽ được 2 điểm cho một chủ đề. Ở trong cái hộp này sẽ là những tình huống khác nhau mà chúng ta sẽ phải bốc thăm. Mấy chủ đề? Diễn mấy lượt? Mỗi đội sẽ có 3 chủ đề. Ở trong đây sẽ có 6 chủ đề. Ok? 3 lượt. 3 lượt. Ok, bây giờ sẽ là quánh tù xì để phân định coi là đội nào sẽ thi trước. Ok luôn. Ok luôn. 1, 2, 3. 3. Rồi, là em thi trước đó. Ok, mình thi trước. Rồi sao? Thì bạn ra đoán đi. Tôi diễn cho. Hai đứa diễn phải không? Rồi, hồi mình luân phiên đổi. Rồi, ok. Rồi, ok. Rồi, đội bạn ai vừa người đoán xuống dưới đó. Quang Trinh đi đoán. Rồi. Bốc thăm nha. Bắt đầu từ giây phút này. Các bạn im lặng. Coi. Quá dễ. Rồi, diễn đi em. Hết giờ thì báo nha. Hiểu rồi đó, nhưng mà không biết nói đúng không? Gương vỡ lại lành. Kiểu như Đáp án gặp lại người yêu cũ. Nhưng mà thật ra là cũng gần đúng hả? Gương vỡ lại là cũng... Gương gỡ lại làm sao làm đúng. đây là nội dung kịch nha, chứ đây không phải là gia ca giao tục ngữ đâu. Nội dung kịch. Rồi. Em nói trước đi, chị diễn cho. Rồi đi ra đi. Rồi bốc thăm. Rồi, Em hết rồi, bên kia Cái diễn. gì vậy? Ba cô phải diễn mà. Cứ nghĩ là dễ sao? Ai chủ nợ, ai quân nợ. Diễn kỹ nha. Hey, đây chính là chủ đề. Ok. Thôi nữa. Chính xác chính luôn. Rồi. Rồi, giờ Đưa cái sao? hộp đây. Rồi đưa đây. Rồi xuống. Xuống. Bắt đầu. Đập thiệt. Rồi, nói đi. Đánh đi. Đánh ghen. Với hơi nhiều chữ. Được. Rồi, ok. Nội dung này mà làm được tôi nói xuất sắc. Có Hải Triều giỏi lắm. Xuất sắc. Hải Triều Không có giỏi đâu. lắm. Không có đâu. 30 giây bắt đầu. Rồi bắt đầu. Tôi đoán được mang máng người ta. Trời ơi, Tôi đoán được mang máng á. nãy đoán được rồi, tự nhiên sao làm vậy là cái gì? Đoán được trúng rồi đó. Thì nói đại đúng đi. Nói đại đi. Thì đó đó. Thì đó đó. Cái chị đoán đúng là đó đó. Không Cái phải đó đi là ăn bên kia. không khí thôi chứ. Bên kia bây giờ không còn quan trọng nữa, đừng có liếc về bên kia, liếc về tụi em trả lời chủ đề Sinh đi. động, cái đó sinh động thôi. Em cũng đoán mang máng á. Chủ đi. Chủ đi. Chú đi rồi, đó mẹ chồng á. Mẹ chồng nàng dâu. Ra mắt mẹ chồng. Đâu? Sao chị đoán Mẹ sao chồng vậy? nàng dâu. Ra mắt mẹ chồng tự nhiên cái gì vậy là cái gì? Đó, ra mắt mẹ chồng rồi uống nước. Trời ơi, vô tao thấy Chủ rồi đi cái này là gì? Không đi biết báo. sao không? Khúc đầu là tao đoán là ra mắt Chủ. mẹ chồng rồi, nhưng mà cái vụ mặt này làm quan mang liền. Tự nhiên nó Cái vụ làm. này là có cái bầu là quan mang. Để dặm thêm đây là mẹ chồng con dâu là chưa đẻ được 3 năm nay chưa đẻ được. Trời ơi. Tại muốn dặm đó. Dặm thêm cho Chứ cái khúc đầu là đoán được rồi đó. Đâu? Ok. Ok em sẽ không dặm.
Cái khúc dậm thêm mới làm tôi chết đó, tôi nói thiệt, cái khúc dậm thêm. Thêm gì đó. Không có dặm thêm gì Cái hết này á. là xin Việt. Khó vậy mà cũng đoán được. Rồi tiếp con một lượt nữa, con lượt nữa. Giờ cái giọng đó Trinh. Giờ cái giọng đó mình mới thắng. Mình đó hả? Còn cái nữa. Còn cái chủ đề duy nhất rồi, ok. Open the box. Bóc cha. Ê, cái này vậy thôi nè, nè ở dưới này nè. Nè, còn đúng rồi. Cái này bởi vậy. Dãy dài luôn á. Kêu chịu. Rồi bây giờ nè, diễn đi nè. 30 giây. Ê, cái này là không có cầm nha. Kịch câm mà. Xin đôi. Cái vụ chụm lại lần sau. Không có là bàn Nè, đầu. đây là tố đầu từ lớn lên bắt đầu nè. Tẻ ra. Mà hôm nay cái này nè. Mà cái vấn đề là bên đây lên tiếng rồi. Ủa hồi nãy vậy cũng lên tiếng vậy? Ha cười vậy đó. Trời ơi là Thôi. Thôi. Ờ. Tháng. Hay Vậy là mình đoán trúng mấy cái? Ủa hết rồi hả? Đoán trúng 2 cái. Mình đang trúng 2 cái. Chia 2 cái là Huệ. Mỗi lần đoán đúng là được tới 2 điểm lần. Cho nên nó đúng 2 cái là được 4 điểm. Coi như là mình có 12 điểm, bên kia có 8 điểm. Mình nhận 12 12, 8. Rồi vậy đi. Thôi, Rồi bây đúc giờ kết các lại. bạn sẽ đi Bây đến giờ nhà hàng Street để nhận nhiệm vụ tiếp theo. Rồi đi. đi tiến tới nhà hàng. Thử thách món ăn kinh dị. Nữa hả? Và mỗi thành viên sẽ quay một lượt trên vòng xoay. Kim dừng lại ở món nào sẽ phải trả lời câu hỏi nhanh đặt ở bên dưới món ăn đó trong 10 giây. Nếu không trả lời được sẽ phải ăn hết món đó. Mỗi câu trả lời đúng hoặc ăn hết món ăn đó thì được 1 điểm. Trước khi chúng ta bước vào vòng thi này thì mình xin nhắc lại tỷ số đó là 12-8. Các bạn đang thua chúng tôi. Nếu như một lượt thì thắng là bao nhiêu điểm? Một lượt thắng là 1 điểm. Trả lời đúng 1 điểm. Nếu mà cái người trả lời đúng đó mà ăn được 2 điểm. Nhưng Coi mà như là không được nhả. Thì ăn là phải nuốt. bây đúng giờ rồi. chốt lại. Bây giờ là nhã mà có thằng người của bà đội kia mà hứng ăn nữa thì được 2 điểm. Rồi, bây giờ chốt Rồi lại. chốt. Chi vậy mày lanh quá. Để vô cái này. Chị thấy không? Chị thấy Che cái gì? Cái này tao ăn uống được. này tỷ lệ nước mắm là 3 phần, cà phê có 1 phần à. Bây giờ không câu hỏi đi. Ai cũng biết đỉnh núi Everest cao nhất thế giới. Vậy trước khi đỉnh Everest được khám phá, đỉnh núi nào cao nhất thế giới? 1, 2, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hết thời gian. Everest. Rồi ok, yeah, 1 điểm. Ủa nhưng mà tại sao ai Trước khi được khám phá thì nó vẫn là cao nhất, nó chưa được Đúng khám phá rồi. thôi. Hiểu chưa? Uống liều đi. Giỏi quá. 1/3 thôi. thông minh rồi. Thằng này chỉ đố mẹo chuyên gia luôn á. Tôi ngu cái này 1/3 thôi phải không? 1/3 thôi được rồi. Dễ mình dễ ta mà. Cà phê ngon mà. Nhỏ là thua nha. Nói là thua nha. Đừng có nhỏ. Nói là thua nha. Nói là thua nha. Cho nên thử nha. Thử. Ghê lắm luôn á. Không, tôi thử rồi rất. Rồi đội bạn đã được 3 điểm. Xin chúc mừng. Chiều lên đi chiều qua. Không. Chung cái nào là vẫn phải chạy cái đó thôi. Cái cây đó nó quay quá. Cà phê, nước mắm. Cà phê, nước mắm. Rút gì quá. Rút quá dễ rồi. 2 con vịt đi trước, 2 con vịt. 2 con vịt đi sau, 2 con vịt. 2 con vịt đi giữa, 2 con vịt.
hỏi có mấy con vịt? 1 1 2 2 3 3 4 4 10. Sai. 4 con. 4 con. Thôi ăn đi, ăn đừng lấy lại. Ăn đi rồi lấy lại. Ăn một muỗng đúng không chứ phải ăn hết đúng không? Ăn 1/3. Đây là một món bánh mới. Tiramisu mắm guốc. Tiramisu nữa. Ngửi cái mùi thôi là thấy ghê rồi đó. Gớm quá. Thấy Mà xô nước thì kìa, nó khó chịu bao tử thì kìa. phải chỉ có xài hay chấm gì. Đậu nước thì nó Có biết nào hù rác cái bao tử quá. Nhưng mà ít ra đó chỉ có một mùi thôi, nó không có pha trộn. Nó chỉ có mặn thôi. Bà béo lắm tất cả mọi người ạ. Nó Bà biết đây là mắm ruốc quay chợ. Không nha. Mình không nha. Cái này là của tuyển thủ Châu Đốc nè. Rồi là được bao nhiêu? 2 2 điểm. điểm. Em Muốn cái nào? Muốn cái nào? Đi chanh đi. Ồ, Anh nghĩ mày phải mạnh qua cái dòng không như vậy nó mới được thôi. Tại đâu có dao đâu. Cái giờ dao, cái giờ dao. Rồi bây giờ dao. Làm lại đi. Không có lên lại gì đó. Biết tên hơn là Tên thật của trưởng nhóm Big Bang là gì? Đó chính là G-Dragon. vô. Làm nghệ danh. Chưa có đếm mà vô. Lanh chanh. One chiêu. Cái là mắm ruốc để còn nó 10 em đó. Còn 3 rồi, 3 rồi. Uống một hơi một. Ok. là dễ lắm, hàng ngày em uống một ly này luôn á. Là được 5 điểm rồi phải không? Nhanh lên. Đó lên thế rồi. Nước chanh. Con gì đạp thì sống, không đạp thì chết, con tiên con Rồi. Ôi tôi có 3 điểm rồi. Trời, giờ cái câu này mới tham gia kỳ thú xong luôn á. Thôi 1/3 thôi. Uống cho ốm đúng không? Ủa trời, em đang khát nước. Rồi. Luôn vừa. Tôi không sợ nước. Sao có một axit ở đây nè? Ớt sừng trâu. Ớt sừng trâu. Ra bạn cà phê nó mất, cà phê nó mất. Ủa gì vậy? Bà lá lại đòn quá vậy. Kịp rồi. Và kết quả là số luôn chưa? Con ngon thiệt không vậy? Chắc gì nó ngon. Chắc gì đúng Thôi không? hỏi trước đi rồi. Thôi ra đồ ăn cái đã. Ngon hả, ngon hả? Ngon mà không thể ngộ. Trời ơi, cái gì vậy? Mọi người ơi, cái này là hình. Tại ăn ở quán nhà hàng này là đuông dừa. Câu nói nổi tiếng Erika là của nhà bác học nào? Của Một, Việt và 2, 3, 4. Yeah. Mình quá giỏi chưa? Mình không ăn luôn, mình không ăn luôn. Ăn chứ. Không ăn luôn, mình không ăn luôn, mình chấp luôn. Đây em muốn điểm mình ăn mà mình ăn lấy điểm mình đó ba được. Đúng rồi đó. Cho em coi em ăn luôn nè. Ê, bà làm cái gì ghê quá à. Ê cha. Đây đi chị ơi. Câu hỏi quần rộng nhất là quần gì? Quá dễ. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Quần đảo. Yeah. Tao đang suy nghĩ giữa quần thể với quần đảo đó. Để mốt ghi kỹ nha. Vậy thì em phải ghi là quần đảo, diện tích. Qua đi, qua đi. Rồi Rồi thấy bụng gì nhỏ luôn từ. Hay dạ, quá rồi trời. tôi nữa hả? Mỗi thứ chỉ có một chia 1, chia 3 thôi. Chỉ có cái nước Như ba hết. gớm lắm á. Ở giữa. Cao ở giữa. Tao muốn
mình được quyền là không uống mà. Không uống bên kia uống á, được 2 điểm. Bên kia uống thì cho họ một điểm đi, có kệ có sao đâu. Tắm đi. Câu hỏi bình tĩnh nè. Hai người, một người lớn, một người bé đi lên đỉnh một quả núi. Người bé là con của người lớn, nhưng người lớn lại không phải cha của người bé. Hỏi người lớn là ai? Mami. 8 7 6 5 4 3 2 1 không. Rồi, bây giờ không uống. Đội tụi em không uống, đội bên kia có muốn uống để lấy 1 điểm không? Thí dụ ông 1 điểm thì mình có què không? Không. Không, hiện tại là nó đang hơn mình 5 điểm đó. Cà phê là tôi bị ép tim đó. Nhưng mà chị yên tâm đi, chỗ này á cà phê có 1 phần thôi, nước mắm là 3 phần. Em cho chị cơ hội nào. 10 9 Bỏ 8 đi, con điểm mà bỏ đi. Bỏ, 6 bỏ đi. 5 Không sao 3 được. rồi. Bỏ. Ê mà cái này mình quậy ra cái này nữa không? Thì mình Mình uống. quậy cái này Cái này đó thì mình uống. 2 điểm để uống chứ con điểm uống chi. bàn tay may mắn quên. Rồi, tiếp. Mù tạt. 1 2 3. Mù. Cái này là chứ điều là 8 phần nước mắm 2 phần cà phê thôi. Mù tạt cho tôi. Sừng trâu cho tôi. Mù tạt. Đi qua đây, Mọi người ơi, chúng ta hãy cùng nhau trả lời câu hỏi nào. 4 trừ 3 cộng 1 cộng 2 trừ 1 bằng mấy? 1 1 1 10 4 4 1 3. 5 7 5 6 2 4 5 3 4 3 3 2 chính xác rồi má. Năm đội ăn giùm được đúng không? Đúng mà. Không thì ai cũng phải có ăn. Ăn được hết mà miếng ăn. Miếng này nhiễm miếng đi. Ăn đầu chia đủ. Ăn này ngon mà, ăn xoài ngon lắm. Đỡ thì ngon chứ. Rồi ăn miếng gì nha. Ăn ngon muốn chết à, tao thèm. Ăn hết cái gì Dạ có đi. ba người ăn hết cái gì đó. Sao đây má? Coi như cho chị Tường liếc lên ghét bán nè. Liếm trước đi rồi tao liếm sau. Chỉ là sạch nha. Nói một cách chung cuộc là đội chiến thắng của chúng ta ngày hôm nay chính là đội của Bá Dô, Lan Kinh và Quang Bảo. Hải Triều thua cuộc cho nên cũng sẽ mùa sau sẽ quay trở lại với chúng ta. Mùa xanh. Mùa sao? Sẽ quay trở lại Là với cái mùa quýt 9 năm sau à? nhưng mà Hải Triều yên tâm bởi vì chúng ta còn một vòng cuối cùng nữa đó. Hôm nay mới quan trọng. Nếu như mà Hải Triều ơi. tìm được điệp viên của biệt đội Em mới 6 có cơ ngày hội hôm này. nay thì chắc chắn Hải Triều có cơ hội quay lại chương trình biệt đội. Đây. Một lát nữa chúng ta sẽ có một cái bao thơ. Dạ. Trong bao thơ đó là 1 1 triệu đồng. Nếu ai bắt được điệp viên thì lấy cái 1 triệu đó. Ngoài ra còn có một cái bao thơ 500.000 đó là tiền lương cho điệp viên. Nếu hôm nay trong 6 mình ai là điệp viên mà không bị bắt nhận được lương 500.000. Còn nếu bị bắt thì trả lương cho người ta. Hôm nay chắc hẳn mọi người nghĩ là em là điệp viên. Hải gì cho ba sói vậy hả? Đúng rồi, đúng vậy đó. Nhưng em không phải là điệp viên. Ok, để em suy nghĩ. Vậy thôi đó. Nói chung thì không cần phán đoán gì cả. Tôi biết chắc Hải Triều là điệp viên. Dạ. Ai? Hải Triều. Nè, giống như chơi ba sói là dí tôi trước hay sao? Mà bắt chết trước á. Mình phải có cơ sở chứ rồi mà sao mình có thể nhắm thẳng Hải Triều mà nói như vậy được. Hải Triều ngay từ những phút ban đầu khi mà chọn thành viên cho mình á thì thật sự ban đầu là Hải Triều tôi có thấy là Hải Triều cố gắng nắm giữ Quang Bảo qua đội mình. Nhưng mà vì một khoảnh khắc nào đó mà bị ép để Sĩ Thanh nói thôi sao cũng được chơi đại đi. Thế là giữ nguyên đội hình. Tại đơn giản là tại vì cũng biết Quang Bảo cho nên là suy nghĩ là Quang Bảo có thể được ổn hơn. Tại vì á, Ba Dô á, ngày xưa cũng có chơi gì bóng rổ. Nhưng mà giải nghệ lâu rồi. Nhưng mà Quang Bảo á thì cũng còn lâu còn đi bơi trên thể lực còn chắc. Hiểu không? Chứ mà Ba Dô mà còn chơi bóng rổ thì cái bụng cũng không có phè như vậy. Thì cũng giống như Triều thôi. Thì Triều yếu tôi nói rồi, đâu có nói gì đâu. Đúng rồi, thì Triều cao, Triều cũng có bụng. Bỏ đây. Rồi giờ là ai? Không, tôi chưa phân tích xong mà. Tôi mỗi lần tôi mới nói một câu là Hải Triều cứ lo bập vô à. Ai biểu bạn cứ công kích Hải Triều của tôi? Không, thì tôi chỉ đang khẳng định tôi đang suy nghĩ trong đầu một thoáng nào đó là Hải Triều. Nhưng mà ví dụ như diễn kịch câm, Sĩ Thanh vẫn đoán rất là giỏi cái vụ mà sinh đôi. Thật sự là cái Ê, ta diễn giỏi quá mà. Giỏi bảo nó dễ hiểu quá mà. không kịp đoán luôn. Nhưng mà đầu óc thông minh như Thanh thì làm sao mà đáng lẽ chị phải cho em đoán 3 vòng. Đúng rồi. Thì đôi khi bởi vậy chúng tôi đâu có thua thảm hại như vậy. tôi hiểu được một điều là dù ban tổ chức có cố gắng rất nhiều nhưng không thể nào giúp đội bên kia thắng được. Thì cho điệp viên là một trong hai người, là một là Sĩ Thanh, hai là Hải Triều. Đó là suy đoán của tôi.
Trên. Em lại hả? Ủa cho em chưa đoán hả? Em đoán là nếu mà đội bên kia thì nó lòng vòng ở chỗ chị Cát Tường. Chị cố tình đoán cái vụ mà chủ điền nghe nó rất là kỳ, trong khi thật chủ điền nghe rất là kỳ trong. Tôi đoán được mang máng người ta. Chủ đi. Khi á là Hải Triều là dạo gần đây là hình ảnh Hải Triều với là mẹ chồng là đang nổi tiếng. Sau khi tôi thấy diễn là quá xuất sắc rồi. Nhưng mà lúc đó có đó là mẹ chồng không? Đoán được. Sao không nói? Tôi đợi bên kia mà. Ủa sao vậy? Nhưng mà chị Tường, em nghĩ là chị Tường hoàn toàn có khả năng đoán được một diễn. Tôi chưa bao giờ đoán trúng bất cứ một cái gì từ hồi đó giờ vô chơi để ý đi. Dạ, Đoán hình đoán chữ đó đồ là một cái Tường chưa bao giờ đoán trúng. Làm gì có chuyện đó. Thì vậy đi. Chị chơi Thì cứ ghi tên chị. Ok. Sao em ghi tên chị? Giây phút này là giây phút bào chữa cho bản thân đó Triều à. Dạ em không có bào chữa gì hết. Tại vì mọi mũi dù đang chỉ dù cho em thì bây giờ cả xã hội muốn em làm điệp viên thì em cũng chấp nhận làm điệp viên. Mà không đưa ra thì để coi ai làm điệp viên. Nhưng mà từ nãy giờ thật sự là nếu mà nói mà để ý ai làm điệp viên thì em không có để ý tại mắc chơi. Và lâu lâu có mía nhẹ thì em cũng không thấy một cái khả năng nào khác hết. Nhưng mà cái khả năng ở trong cái bàn này thì là 6 người mà 5 người viết đen, 1 người viết đỏ rồi đó. Ủa sao vậy? Thì đó thì em không biết. Cái suy luận này thì Suy luận kỳ quá. Thì em suy luận vậy kệ em thì đó em bỏ lửng cái câu nói của em ở đây. Không được, em phải chốt ra một cái tên. Chị Tường. Chẳng lẽ là chị? Và thằng đoán thì nó ủa chẳng lẽ là chị? Đội mình dù sao cũng thua rồi, em cố gắng chia tiền đi. Cố gắng mà chia tiền. Em đang cố gắng tìm ra điệp viên. Thì em cố gắng đi. Chị cũng vui mừng cho em. Không, hay là nếu mà bà điệp viên bà lật bạn tôi điệp viên nhìn rồi. nói chung để cho điệp viên lấy 1,5 triệu về nó dẫn mình đi ăn nè. Em lục lại suy nghĩ từ sáng tới giờ mình chơi cái gì? Thua không đó. Đúng, thứ nhất là thua không, thứ hai là em cũng lâu lâu em cũng mía nhẹ mà. Em thấy 5 người cũng vậy à. Thua không đó nên ráng lấy tiền đi cơ. Ráng đi Thanh. Đó là nghĩ ba du. Ê gì vậy? Mà nhẹ nhàng. Cái diễn kịch buồn vậy mẹ. Diễn cái trò chơi đáng chữ cho đáng kịch thôi. Đến kịch thôi. Nếu Hải Triều mà điệp viên thì không thể để cho chúng tôi thua như thế này. Nếu mà chị Tường không phải là điệp viên, nếu chị Tường là điệp viên chị sẽ bắt Quang Bảo hay là qua cái đội mạnh rồi. Đúng rồi. Theo cái vấn đề này á thì em có thể là có thêm một cái tên nữa đó là Miko Đăng Trinh. Em đang đặt Hồi nhân sớm vô chị đó nhớ không? cái mặt kỳ. Không phải nó kỳ, chị nhớ lúc mà hồi sớm mà chị nói thôi giờ Hải Triều chơi, Hải Triều chọn đi. Cái mà Quang Bảo Đúng rồi. chị đúng không chị? Là đúng là như thế. Rồi, thua đầu tiên. Thua cuối cùng. Thì đúng rồi, thua đầu tiên thua cuối cùng là Quang Bảo. Thua cuối cùng nè. Này thắng. Thôi được rồi xè. Rồi ok. Ai cũng có cái tên trong lòng. Đây cũng biết. Chết cha em lỡ ghi trong chùi. Hết hồn. Ráng lấy tiền đi mấy em ơi. Tiền chương trình dễ lấy lắm mấy em ơi. Chắc ngoài tiền bạc vậy thôi. Lương điệp viên đội X6. Rồi, đây là phần thưởng dành cho những người chơi xuất sắc. Dạ đây. Đây. Dơ lên. Đây sẽ là ẩn danh. Bây giờ mình phải lật đá. Lật đá. Rồi. Thôi, chơi đi. Chị Cát Tường, Nico Lan Trinh. Lan Trinh. Lan Trinh. Cũng như là Lan Trinh hết. Miko. Trời ơi, mọi người nói lung ta lung tung một cuối Hải cùng. Triều. Tôi là người duy nhất Lan Trinh. Chị Cát Tường. Lan Trinh Bây và giờ- Bảo Thu là hai cái tên có khả năng đem về 1 triệu cho cá nhân mình. Hello. Ladies and gentlemen. Tôi tự mở ra luôn rồi chứ. You with me and listen to me. Điệp viên by Điệp viên. is Nguyễn Trí Cát Tường. Cái đầu ai mà nhỏ vậy? Nguyễn Trí Cát Tường. Cái đầu nhỏ của chị Tường rồi. Chị Tường rồi. Nguyễn Trí Cát Tường. Lady and gentlemen. Các bạn nói đi. Chị Tường lấy tiền của tôi hồi nào bây giờ Hồi nào? tôi đã Tôi trả lấy tiền được. của hồi nào? Chị lấy được của em 1 triệu đồng. Thôi bây giờ trước tiên đưa tôi trả tiền lại cho nhà rồi người ta đã. Đây, dạ. Em xin trả lương của em lại cho ban tổ chức. Dạ, em không dám nhận.
Cái này chị Tường chia làm đôi. No, thua. À thua. Chị Tường thua thì là người bắt được điệp viên ăn hết. Hôm nay chị biết được gì? Hôm nay chị biết được Biết gì? hết mà không có chơi gì vô Biết hết là biết cái gì? Biết hết. Thôi đi, chị làm điệp viên mà chị toàn lo mật ong với gừng không. Thôi chị không có nhớ đáp án. Làm sao mà không? Nhưng mà giờ như vậy Lan Trinh mới có 1 triệu đâu. Cái mẹ chồng rất là dễ mà chị không nhớ được. Chị không nhớ cái mẹ chồng mà chị nhớ là sếp chửi, nhưng mà chị nói sếp chửi gì thấy nó lộ quá. Sếp chửi được chị cái gì bụng bầu rồi. Thì bởi vì tôi mới không hiểu. Tôi không hiểu nó diễn cái gì mà có cái bụng bầu, vì tôi không còn hoàn toàn không nhớ cái chữ mẹ chồng nàng dâu. Đây là bị Ủ đè đó. Không có nhớ cái chữ mẹ chồng nàng dâu. Điệp viên bị tổ trán. Hả về một phần nữa là mới đã chị thiệt chị thêm ý làm chi, thêm ý cái vụ mà giành diễn viên chi em ghi chị rồi. Là cái gì? Em ghi chị rồi. Hãy cho chúng tôi một cái tên để trở thành đội trưởng ở tuần sau đi nào. Đội trưởng là bị hành giống như chị Tường. Lady and gentlemen. Nữa hả? Look at me and listen to me. Ok. Trời ơi trời. Thì qua một cái buổi đi chơi biệt đội X6 với tất cả mọi người ở đây thì Hải Triều sẽ đưa ra một cái tên khá là xuất sắc trong lần tới để làm đội trưởng, đó là Miko Lan Trinh. Dạ, tại vì Triều biết là làm đội trưởng nó gì vậy, gánh vác giống như Giang Sang. Mọi người ơi, đây là phần thưởng của đội chiến thắng nha. Còn đội thua này hả? Không, đội thua là ngắm nhìn mình thôi được rồi. Ngắm nhìn. Cái gì vậy Triệu? Ăn cho chết hay gì? Kệ người ta. Trời thua mình được ăn 3 con đuông đó Triệu, em nuốt nước miếng từ nãy giờ chị thấy em thèm phải không Cảm Triệu? ơn cái muỗng đi Trinh. Ông biết ăn rồi đúng không? Ba con bé này không quen. Chị Phái, Triệu làm gương trước cho ăn một con này. Trời ơi, má ơi, nó béo dễ thọ. Mình biết ăn không? Vậy sao nãy mày đòi ăn? Chính ra ăn được sống kỳ. Ủa gì kỳ vậy? Tiểu nhị. Đâu thấy chụp đi tại sao quán này bắn Quán này đặc biệt lắm. Thấy chưa? Không lại hả? Ơn cho mọi người. Bi đồ. Chờ.